Xin chào cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay mình sẽ có chuyến bay từ thành phố Hà Nội về đến thành phố Hồ Chí Minh cùng Vietnam Airlines. Bây giờ thì cùng theo mình đi làm thủ tục nha. Và bây giờ thì mình đang có mặt tại nhà ga T1 rồi. Và những dịp như thế này thì nhà ga T1 của sân bay Nội Bài tràn ngập sắc cờ đặc biệt của ngày 2 tháng 9. Và nhất là các quầy thủ tục luôn, không chỉ riêng của Vietnam Airlines, Vietjet Air hay là Bamboo Airways đều có sắc cờ đỏ sao vàng rất là đẹp luôn. Bây giờ mình sẽ tiến vào khu vực này để làm thủ tục, nhờ check-in trước đã. Và mọi người thấy không, mọi người đi du lịch cũng rất là nhộn nhịp. Nên thế là hiện tại nha, mọi người nên lên sân bay Nội Bài. Không chỉ riêng sân bay Nội Bài đâu, tất cả các sân bay khác mọi người nên đi sớm hơn một xíu nhé. Và đây là các quầy thủ tục của Vietnam Airlines đây. Chúng ta sẽ thấy không, cờ đỏ sao vàng sẽ xuất hiện một cái góc rất là đẹp. Và bây giờ mình đã làm xong thủ tục rồi. Và mình sẽ bắt đầu, đây là vé của mình. Và mình sẽ di chuyển ra cái cửa an ninh kia. Và do mình làm sinh trắc học rồi nên thế là mình đi qua cửa rất là nhanh luôn. Và sau sẽ tiến vào soi chiếu. Và ở sân bay Nội Bài có cái bức tường này rất là đẹp nhé. Họ làm kỷ niệm 2 tháng 9 rất là đẹp luôn. Và có cái thác nước. Còn đây là cái vé đây, có cờ đảng và cờ tổ quốc của chúng ta. Nó rất là đẹp nhé, rất là tinh tế luôn đó mọi người. Và bây giờ thì mình sẽ vào các khu vực soi chiếu rồi. Thì mình Và một điều khá là thú vị là khi mình làm sinh trắc học rồi qua kiểm soát vé như thế này rất là nhanh luôn. Chúng ta qua phát và chỉ đưa mặt vào là hệ thống mở ra luôn. Và chúng ta sẽ tiến vào khu vực soi chiếu an ninh rất dễ dàng luôn. Nên thế mọi người cố gắng làm cái VNeID mức độ 2 nha, rất là tiện lợi. Và đây là cái cửa số 9 của mình sẽ đi ngày hôm nay, chuyến VN259. Và cái cờ Việt Nam rất là to ngay phía giữa luôn. Còn đây là cái cổng mà sẽ đi qua tự động đó mọi người. Cái cổng này rất là nhanh nha, mình chỉ khoảng 5 giây thôi thì là mình có thể đi qua được cái cổng này, không phải đứng xếp hàng đợi cả mười mấy phút. Nhưng mà trước tiên thì chúng ta sẽ ngắm một chiếc máy bay cargo đậu ở cái khu vực này. Thường cái khu vực này sẽ là những máy bay chở khách tới, tại vì nó có cái ống lồng. Nhưng mà hôm nay có vẻ là sân bay Nội Bài đông quá hay sao á, thì cái ống lồng này lại đậu một chiếc máy bay cargo. Và nhân tiện đây thì mình sẽ cho mọi người thấy được rằng là cái cửa hàng hóa của máy bay cargo, và khi mà một máy bay tới như thế này thì các nhân viên ở mặt đất sẽ làm như thế nào nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ phải đi nghía một tí đã. Và đây là các anh kỹ thuật đang đợi phi công mở cửa. Video này mình chèn cái đoạn này vô không phải chỉ để cho nó dài hơn nhé, mà mình tranh thủ ở tại sân bay có cái gì thì mình sẽ quay cái đấy luôn. Và mọi người thấy không, đây là một chiếc máy bay thuộc SkyTeam Cargo mọi người. Đây, chiếc máy bay này là một chiếc máy bay Boeing 77 chở hàng với được 4 tháng tuổi thôi của China Cargo Airlines. Và chiếc máy bay này thì nói chung là đây một chiếc máy bay rất mới. Và bây giờ các anh kỹ thuật sẽ đi vào bên trong để làm một vài cái giấy tờ. Và mình cũng nhắc lại nhé, đây không phải là cái đoạn này không phải để cho nó video nó dài hơn, mà mình tranh thủ có gì mình quay tại sân bay, có gì mình quay hết nó lại luôn. Và sau khi làm cái giấy tờ thì mình rất muốn cho mọi người coi cận cảnh cái cửa hàng hóa của những chiếc máy bay Boeing 77 chở hàng này nó sẽ mở như thế nào nha. Và đây là cái cảnh đây, cái cửa của nó đây. Cái cửa này rất là lớn luôn mọi người, khi mà nó sẽ hướng lên một cái, nó rất là cao. Cái kia nó có hàng rào đảm bảo an toàn, chúng ta sẽ không bị ngã hay rớt ra bên ngoài, để khi mà cái xe mà nâng hàng hóa nó vào, nó ráp vào thì nó sẽ ra điều chúng ta có thể đi ra đi vô được, và cũng như ta vận chuyển hàng hóa ra vô được. Cái cửa này rất là lớn luôn á, chứ không hề nhỏ đâu. Đây là một trong những lần mà hiếm hoi cận cảnh mình có thể quay được cái cửa hàng hóa nó mở lên. Và cũng rất là hiếm hoi khi lần đầu tiên mình thấy một chiếc máy bay cargo vào cái khu vực của máy bay chở khách mà vô đây. Nên thế cũng rất là nhanh chóng chúng ta sẽ thấy được. Còn bây giờ thì quay trở lại, chúng ta sẽ đi dạo một xíu nhé. Và đây chúng ta sẽ thấy được cái khu vực ở sân bay Nội Bài, khu vực bãi đỗ đây rất là nhiều máy bay cũng như phương tiện. Và một điều mình muốn lưu ý tất cả mọi người là đi vào trong các dịp lễ này thì hiện tại Hà Nội ngày 2 tháng 9 sắp tới đây là có các hệ thống gọi là, thứ nhất là bão này, thứ hai là có thông báo là cấm bay, tại vì các khu vực sẽ phục vụ cho A80 nữa. Nên thế là mọi người đi những ngày lễ Tết cần phải theo dõi sát sao các thông báo của hãng hàng không nha. Và nhiều người thì vẫn có cái sự ỷ lại với hãng hàng không là sẽ phải thông báo cho mình, nhưng mà mình khuyên thật mọi người là nên chủ động coi các tin tức. Thứ hai là check thông tin về chuyến bay của mình xem có thông báo là vì chậm chế chuyến không. Như chuyến bay của hôm nay mình làm quầy thủ tục ấy, cũng không, một vài chuyến bay sẽ bị thông báo sẽ bị chậm chuyến ấy. Nên thế là mọi người nhớ nha, thứ nhất là báo tố, thứ hai là các dịp sự kiện quan trọng thì nên check thông tin về chuyến bay của mình thật là kỹ. Còn bây giờ thì đã đến giờ mình lên máy bay rồi, bây giờ mình sẽ tiến ra cửa số 9.
Lâu lâu mình thấy cái này cũng hay nè, nhóm 1, nhóm 2 thì bao nhiêu hàng nào mọi người chú ý cái này nhá. Để có trên vé chúng ta cũng có cái nhóm để chúng ta có thể xếp hàng. Còn đây cái cửa hàng tiện lợi này nơi cái cửa hàng này có bán trà sữa này. Và đặc biệt đợt 2 tháng 9 này thì trà sữa sẽ có cái ly đặc biệt hơn, màu đỏ, cờ đỏ sao vàng và kỷ niệm của dịp 2 tháng 9 này. Đây, cái ly nó sẽ như thế này đây, và trên máy bay cũng sẽ bán, nhưng mà mọi người nên dặn, nếu mà mình không đặt trước thì mình nên dặn các anh chị tiếp viên trước nhé. Còn bây giờ cửa số 9 thì bắt đầu cũng đã nhận khách rồi. Và có lẽ là hôm nay mình sẽ phải đi xe buýt qua nhà ga T2 hay là một khu vực nào đấy, tại vì mình thấy mọi người không có máy bay đây, nhưng mà mọi người đã bắt đầu boarding rồi. Thì hy vọng thì chúng ta sẽ được đi xe buýt qua nhà ga T2. Và nói chung là thôi đi đây. Đó, mọi người biết không, thì di chuyển qua cái cửa mà tự động vậy rất là nhanh, 5 giây thôi là chúng ta có thể đi qua được. Với hàng người đằng sau thì xếp hàng chúng ta chỉ có 5 giây chúng ta sẽ đi ra rất là nhanh chóng luôn. Bây giờ thì mình sẽ đi cầu thang bộ này xuống khu vực xe buýt. Còn xe buýt ở trước mặt chúng ta đây là xe buýt cho hạng thương gia và hạng thẻ rất là cao. Còn bây giờ thì mình sẽ di chuyển qua hạng Eco thì sẽ đi chung với mọi người như thế này. Đây, cái xe của chúng ta sẽ đi rất là đông luôn. Bây giờ thì mình sẽ phải lên xe trước đã. Và bây giờ xe sẽ di chuyển ra khu vực bãi đỗ của chiếc máy bay Boeing 787. Không biết hôm nay chúng ta sẽ được 7879 hay 7870 nha. Còn đây là chiếc cargo vừa nãy đây. Bây giờ thì chúng ta cùng di chuyển nào. Và di chuyển ở sân bay như thế này chúng ta sẽ thấy được các hoạt động ở sân bay. Các anh chị nhân viên kỹ thuật mặt đất cũng sẽ kiểm tra máy bay, sẽ tra nạp nhiên liệu như thế nào, đón trả khách như thế nào, cũng rất là thú vị. Và chúng ta sẽ ngắm một phần khung cảnh của sân bay. Còn đây là cái khu vực của chúng ta đây. Mình nghĩ là một trong hai chiếc Boeing 787 này sẽ là chiếc máy bay của chúng ta. Mình thì nếu mà chạy như thế này thì chắc chắn là chiếc gần chúng ta nhất là sẽ chiếc máy bay của chúng ta sẽ đi ngày hôm nay, chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines. Và đúng là chiếc máy bay hôm nay mình sẽ đi đây, chiếc máy bay mang số đăng bạ VNA 869. Chiếc máy bay này là gần 9 năm tuổi của Vietnam Airlines khai thác, với cấu hình 28 ghế khoang hạng thương gia và 283 ghế hạng phổ thông. Và chiếc máy bay này thì được đưa vào khai thác từ năm 2016. Và chiếc máy bay VNA 869 này VM là Boeing 7879 Dreamliner. Và chiếc máy bay sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Chuyến bay mang số hiệu VNA 259. Bây giờ thì mình sẽ phải đi lên khu vực ở giữa máy bay, tại vì mình số 25 thì ngay ở giữa máy bay á. Thì chúng ta sẽ cùng di chuyển nha. Đây là cái động cơ đúng không? Động cơ GE của Boeing đây mọi người, rất là đẹp với cái hình răng cưa đặc trưng của nó. Bây giờ thì cái thang bên kia là cho khoang hạng thương gia, thì khoang này của mình đây, mình sẽ lên đầu tiên luôn. Và chỉ có những anh chị thẻ cao thì chắc là lên trước rồi, còn với mình thì chắc là đây là các hạng ghế Premium Economy đây. Còn đây là các anh chị ở thẻ cao thì sẽ lên trước. Còn bây giờ thì mình sẽ di chuyển xuống ghế 25A của mình. Và đây ghế 25A của mình, ghế hàng cửa sổ luôn. Và nhưng mà rất tiếc là chúng ta sẽ ngồi gần ngay cái cánh luôn đó mọi người. Và đây chúng ta đây, cái điều rất là đáng tiếc là nếu mà ngồi như thế này thì chúng ta sẽ không thấy, khi mà hạ cánh chúng ta sẽ không thấy được về cái thành phố bên ngoài, nó sẽ đẹp hơn khi mà chúng ta ngồi lùi phía sau. Trước do hình như đổi máy bay hay sao thì mình bị đổi mất cái ghế. Trước đây là mình chọn cái ghế 35 36 ở phía dưới cơ. Và nhưng mà đổi lại thì ghế rất là rộng luôn mọi người. Đấy, Boeing 7879 nên đây ghế của Việt Nam thì cũng là rộng nữa. Màn hình thì đã mở chào đón quý khách trên chuyến bay ngày hôm nay rồi. Và khi lên máy bay thì mọi người nhớ xem cái hướng dẫn an toàn bay này nha, rất là cần thiết luôn. Trong nhiều trường hợp đó, chúng ta sẽ cũng phải cần đấy mọi người, nên đấy cứ coi đi nhé. Trong lúc đấy thì xe thang cũng đã được rút ra bên ngoài rồi. Và ở cái khu này là chính là cái cổng cửa VIP A đây mọi người, nơi mà cổng VIP mà hay đón nguyên thủ quốc gia là chính là cái chỗ này đây. Và các anh chị tiếp viên đã phát cho mình một cái khăn ướt như thế này để chúng ta có thể lau mặt, lau tay hay là lau cửa sổ như mình á. Mình hay lấy cái này lau cửa sổ cho mình sẽ có thể ngắm được rất đỡ hơn, đỡ bị mờ hơn á. Đây này, đây cái bên trong cái khăn nó như thế này nha mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ nhìn cái hướng dẫn cửa thoát hiểm á, để chúng ta biết được rằng nếu mà xui nhé, nếu chúng ta có vấn đề gì cần thoát hiểm, chúng ta biết cái cửa thoát hiểm của chúng ta nó ở đâu. Và cái hướng dẫn cửa thoát hiểm của Vietnam Airlines cũng rất là dễ dàng thôi, mọi người cứ chú ý. Hoặc không là nhìn các anh chị tiếp viên ở trên kia biểu diễn demo á, thì chúng ta cũng có thể quan sát được là cái cửa thoát hiểm của chúng ta sẽ ở đâu. Còn bây giờ thì máy bay của chúng ta khởi động động cơ, chuẩn bị tiến lên đường băng.
Và đây là cái quang cảnh đài kiểm soát không lưu ở sân bay Nội Bài ở kia. Và đây là cái cổng mà hay đón những nguyên thủ quốc gia ở đây. Và hôm nay mình cũng có thể trải nghiệm đứng nhìn cái cổng như này. Lâu lâu mình cũng hay đậu ở đây lắm. Thường thì những cái máy bay to sẽ ở đậu ở đây. Còn đây là cái hướng dẫn trên máy bay chúng ta đã mở rồi. Ghế 25A của mình đây. Xin kính chào quý khách. Có thể dịch lại just welcome aboard Vietnam Airlines Skyteam Airlines. Bình đoàn hân hạnh chào đón quý khách trên máy bay Boeing 7879. Chuyến bay mang số hiệu VN259 từ thủ đô Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh. Thời gian bay đến thành phố Hồ Chí Minh dự định là 1 giờ và 45 phút. Kính chúc quý khách một chuyến bay tốt đẹp và trọn vẹn cảm xúc. Xin trân trọng cảm ơn. Và bây giờ chiếc máy bay của chúng ta tiến lên đường băng nào. Và một điểm thú vị ở cái chỗ này là khi đậu ở đây thì chúng ta không cần đẩy lui đâu, mà chúng ta sẽ tiến thẳng lên luôn. Và chúng ta sẽ bắt đầu quẹo bên phải. Sau ra một đoạn nữa thì chúng ta sẽ quẹo bên trái và đi thẳng một mạch đây đến đầu đường băng luôn. Và hôm nay thì đặc biệt hơn là chúng ta sẽ thấy được một chiếc máy bay của Air China. Chiếc máy bay này được sử dụng làm chuyên cơ đang chở nguyên thủ của Trung Quốc. Và chiếc ở xa xa kia là chở của nguyên thủ của Cuba cũng tới Việt Nam mình dự sự kiện 2 tháng 9 sắp tới đây á mọi người. Và đây chúng ta sẽ được thấy được những chiếc máy bay đây. Và hôm mà cái video này lên sóng thì rất là nhiều chuyên cơ khác nữa cũng đã tới sân bay Nội Bài. Nhưng mà hiện tại thì chúng ta đang có 2 chiếc máy bay của nguyên thủ của Trung Quốc và Cuba cũng đang có mặt ở đây. Và chiếc Boeing 747 nhìn rất là đẹp đấy mọi người. Không bàn về chính trị nha mọi người, nhưng mà riêng dòng máy bay Boeing 747 thì họ rất là đẹp. Và cái màu của Air China họ sơn cũng rất là đẹp luôn. Và chiếc của nguyên thủ của Cuba cũng vậy, rất là đẹp, rất là đặc biệt luôn. Bây giờ thì chúng ta nhanh chóng tiến lên đường băng 25 trái. Nhưng mà chúng ta có thể thấy được rằng là hai chiếc máy bay sẽ đậu ở đây, sẽ đậu rất là lâu luôn. Chắc phải sau 2 tháng 9 thì mới cất cánh rời khỏi sân bay Nội Bài lận. Nên thế là bạn nào mà có đam mê hàng không thì sau ngày 2 tháng 9 cũng có thể chụp những chiếc máy bay này cất cánh rời khỏi sân bay Nội Bài được nhé. Còn bây giờ thì mình cứ phải lên đầu đường băng trước đã. Và bây giờ chiếc máy bay của chúng ta đang phải chờ trước đầu đường băng đã để theo huấn lệnh của đài kiểm soát không lưu. Nhưng mà sau khi đó thì chúng ta sẽ tiến lên đường băng và chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh trước khi chúng ta được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Nội Bài. Và bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Nội Bài hướng về sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ chiếc máy bay của chúng ta đã bắt đầu lấy độ cao và bắt đầu trời cũng khá mù hơn. Và bây giờ là khoảng 6:30 tối rồi, nên thế là bên ngoài cũng sẽ bắt đầu tối dần dần lại. Và chúng ta sẽ phải chờ một lúc nữa trước khi chiếc máy bay này vượt lên độ cao ổn định thì chúng ta mới được phục vụ bữa ăn tối. Nhưng mà mọi người có thể thấy được rằng là hiện tại nha, bay vào những cái dịp lễ Tết như thế này thì chúng ta không chắc chắn được rằng là chuyến bay nào của hãng nào có thể đúng giờ được đâu nha. Không chỉ riêng Vietnam Airlines, Vietjet hay Viettravel hay là Bamboo Airways thì những cái dịp lễ Tết như thế này thì mọi người nên chủ động ra sớm sân bay trước. Thứ nhất là phòng kẹt xe, thứ hai là chúng ta cũng phải cập nhật thêm thông tin để xem là chuyến bay của chúng ta có bị chậm trễ chuyến không nha. Tại vì lễ Tết thì không ai nói được trước được cái gì hết đó.
Và bây giờ thì chuyến bay của chúng ta sẽ đến khoảng đến Tân Sơn Nhất khoảng là 8 giờ tối mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay chuẩn bị lấy độ cao ổn định rồi, và chúng ta sẽ cùng xem là hôm nay bữa ăn có gì nhé. Hôm nay mình đặt một suất ăn hải sản vào cái giờ ăn tối. Bây giờ mở cái bàn này ra đã. Cái bàn này có 2 cái nấc nha mọi người. Đây là nấc 1, đây là nấc 2. Nấc 2 sẽ to hơn, giúp chúng ta có thể để cái khay. Nhưng mà cái bàn này chắc do dùng lâu nên nhiều cái sẽ hơi bị nghiêng một tí. Trước khi bắt kiểm soát an toàn, không đặt loại thuốc lá trong chuyến bay. Vì lý do an toàn, không áo dược và giặt thực phẩm, tuyệt đối không để trong ban chuyến bay. Trên đề nghị quý khách ra khỏi sân bay. Trong suốt chuyến bay, người phát hiện bất kỳ dấu hiệu bất thường nào liên quan đến tin và cách bị điều khiển tin. Xin vui lòng thông báo lên cho thuyền trưởng cần đáp bị về cá nhân để chế độ máy bay và chế độ im lặng có thể sử dụng từ việc này cho từ tin máy bay và Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với suất ăn hải sản. Và đặc biệt nhé, đặt trước suất ăn chúng ta sẽ phục vụ trước cả mọi người luôn. Chúng ta cũng như khách VIP vậy á, là được phục vụ. Mình nên thế là mọi người nên đặt trước suất ăn nha. Cũng có là nhiều thú vị khi mà chúng ta đặt những suất ăn như thế này lắm á. Đây là suất ăn hải sản của chúng ta sẽ có cái tên ký hiệu là SFML đó. Đây là suất ăn là Seafood Meal đó. Nó rất là đặc biệt. Đầu tiên chúng ta sẽ có những cái tem dán như thế này để chúng ta có thể biết được là hôm nay mọi người dự đoán đây là cái gì đi. Và nói chung là hôm nay mình nghe nói rất là đặc biệt luôn đấy. Nhưng mà trên những cái suất ăn chúng ta sẽ có sữa này. Đó, có cái hộp sữa này không biết làm gì. Và đây là muối tiêu. Ở cái này thì thôi, cái này thì cũng tạm tạm đi. Và có bịch đường, mình nghĩ là họ để sẵn luôn, là các anh chị tiếp viên cũng để sẵn luôn. Nhưng mà trước tiên thì chúng ta sẽ phải khám phá cái khay ăn đã. Chúng ta sẽ có đây một suất ăn hải sản. Chúng ta sẽ có mì Ý và tôm. Tôm này khoảng hơn chục con luôn mọi người. Tuyệt vời luôn. Mình vẫn là đang làm cái video này mà nhìn lại rất là thấy nó hấp dẫn cực kỳ luôn nha. Và chúng ta có thêm cải này và có một khay trái cây. Và đây chúng ta sẽ nhìn vậy thôi nha. Chúng ta đang có khoảng chục con tôm trong một cái khay như thế này. Rất là cực kỳ là mình rất là thích thú cái khay này. Mình đã đặt suất ăn hải sản của Vietnam Airlines rất là nhiều, kể cả chặng bay quốc tế luôn nha mọi người. Nhưng mà hôm nay là chặng bay này mình cực kỳ ưng ý luôn á. Còn đây là khay trái cây thì thôi, khay trái cây thì chúng ta sẽ vẫn có 3 loại trái cây cơ bản mà Vietnam Airlines luôn có. Đó là chúng ta có thanh long, dưa hấu và dưa gang. Nhưng mà với mình nha thì mọi người nên đặt trước suất ăn đi. Có rất là nhiều sự lựa chọn. Nếu mà mọi người không đi bay nhiều quá nha, mà mọi người không muốn ăn những cái suất ăn bình thường thì có thể đặt trước suất ăn hải sản, hoặc là các suất ăn chay, hoặc là các suất ăn đặc biệt nào đấy thì cũng sẽ có. Và mọi người cứ lên trang web của Vietnam Airlines, nhớ đặt trước 24 tiếng nha mọi người. Đó, cứ đặt trước 24 tiếng đi thì sẽ có những cái suất ăn phục vụ chúng ta rất là sớm. Và nhiều khi cái này kiểu hơi tự cao một tí, nhưng mà kiểu được phục vụ trước nhiều khi cũng thấy mình oai sao mọi người. Nhưng mà rất là vui. Và suất ăn hải sản, quay lại suất ăn hải sản đó nha, chúng ta sẽ thấy tôm với sốt cà chua mọi người, nhưng mà ăn rất là vừa luôn. Nói chung là suất ăn như thế này và tí nữa mình sẽ review cận cảnh hơn nữa nha. Còn đây mọi người thấy không, tôm rất là nhiều, tôm mà còn ở dưới nữa. Và chúng ta sẽ có bộ dao muỗng đĩa thìa thì bằng nhựa thôi chứ không được inox đâu. Nhưng mà như vậy thì quá được rồi. Và chúng ta sẽ bắt đầu gọi là khám phá xem cái khay này. Bắt đầu chúng ta sẽ coi con tôm nó như thế nào đó nha. Trời ơi, mình vẫn đấy mọi người thấy không, mình nhấc con tôm nào ở dưới còn rất là nhiều luôn. Tôm thì tôm nó rồi họ bóc vỏ hết rồi, làm rất là tẩm ướp, rất là vừa vặn rồi. Chúng ta chỉ có việc cho vào miệng và chúng ta ăn thôi. Đó. Trời ơi, nghĩ lại giờ vẫn còn thèm luôn mọi người. Nghĩ làm sao đó, mì thì không bị dính nha mọi người. Đợt này Việt Nam khoảng 1 năm trở lại đây thì Vietnam Airlines làm mì nó không còn bị dính nữa như ngày xưa nữa. Ngày xưa mà để hơi nguội tí là nó dính ơi là dính luôn á. Mà giờ thì nó rất là đều. Và đây mì Ý đây, họ làm rất là vừa, trộn sốt cũng là vừa luôn á. Và với mình nha, đây là một trong những suất ăn khá là hợp lý luôn á. Trời ơi, đây mình đã ăn một phần rồi mọi người thấy không, vẫn còn rất là nhiều tôm ở trong cái
cái hộp đồ ăn này. Còn đây là suất ăn buổi tối ngày hôm nay của khách hàng bình thường. Chúng ta sẽ thấy đầu tiên chúng ta sẽ đập vào mắt chúng ta đây là chè bột báng với nước cốt dừa ở đây. Và cái anh bên cạnh đi cùng mình thì bắt đầu sẽ thưởng thức cái suất ăn của anh ấy. Anh ấy chọn cơm, hình như cơm gà, đúng rồi, cơm gà xào thì phải, đúng rồi, và có thêm rau nữa. Nhưng mà nhìn cũng được đúng không mọi người? Hôm nay hình như có phở nữa, phở xào nữa cơ, nhưng mà anh ấy quyết định chọn mì. Và kèm với đó thì các anh chị tiếp viên cũng có phục vụ nước ngọt cho chúng ta luôn đấy. Nước ngọt này thì chúng ta có thể ăn thêm, có thể uống thêm được. Và đây chúng ta sẽ khám phá cái 3 cái miếng trái cây đặc trưng của Vietnam Airlines. Đầu tiên chúng ta sẽ có thanh long, ăn rất là được, rất là mát nhưng mà không bị bở đâu. Tiếp theo dưa hấu thì cái này thì cũng bình thường, không có cái gì cả. Nhưng mà đặc biệt đó thì dưa hấu nó tươi mát nha mọi người, không có bị kiểu nhạt nhạt đâu, rất là ngọt luôn á. Còn đây là dưa gang hay dưa lưới gì đó mình không nhớ lắm, nhưng mình đó thì nó cắt miếng rất là vừa, chúng ta ăn khoảng 2 miếng thì cắn 2 lần thì mới hết được cái miếng đấy. Còn hôm nay cái khay của suất ăn đặt trước chúng ta có thêm một cái khăn ướt này như thế này đó, và trà cà phê cũng được phục vụ. Và hôm nay mình chọn uống trà thôi. Và chuyến bay của mình thì bay đang trong khu vực áp thấp nhiệt đới nhưng mà không rung lắm. Và chuyến bay của mình lúc này mới bay được khoảng 1 tiếng đồng hồ. Và đây là trên trần đây mọi người. Đặc biệt là cái của máy bay Boeing 787 ấy, thì chúng ta có cái hệ thống gió, chúng ta có thể vặn to nhỏ được. Của Airbus A350 ấy, thì như chúng ta sẽ phải tự động luôn, nên thế là nếu mà mọi người lạnh có thể tắt đi hay mở ra cũng được. Còn đây là khám phá cái túi ghế phía trước, chúng ta có một cái tờ đây, cái túi nôn, chúng ta sẽ có một cái tờ hướng dẫn an toàn bay Boeing 7879 và mọi người nên đọc cái tờ này nhé. Và tiếp theo chúng ta có một cái cuốn tạp chí Heritage. Đây là cuốn của tháng 8, tháng 9 thì đã thay đổi rồi, tháng 9 làm rất là đẹp luôn mọi người. Và trong đó mình đã gọi một ly trà sữa, và hôm nay mọi người uống trà sữa nhiều lắm. Đây là ly cuối cùng trong chuyến bay ngày hôm nay luôn mọi người, với hình ảnh là kỷ niệm 2 tháng 9. Và đây là các thành phần khác với các đầu Hà Nội. Mình nghe nói là đầu Hà Nội nhưng mà hay trên máy bay mới có cái này nha, còn bình thường là nó sẽ vẫn cái ly truyền thống bình thường thôi. Và bây giờ thì sau khi ăn uống xong thì chúng ta đang bắt đầu giảm độ cao rồi và khá là rung, nên thế các em nhỏ ở trên chuyến bay cũng đang bắt đầu sợ mọi người. Khi giảm độ cao thì các em hay bị đau tai á, nên thế các em khóc, nên thế mọi người chịu khó tí nha, sẽ có lợi. Và mọi người biết không, ở bên nhiệt độ bên ngoài môi trường là âm 20 độ C, khi chúng ta lên cao thì nhiệt độ càng giảm xuống nha. Nên thế là mình nghĩ bên trong thì sẽ được có điều hòa thì nó mát hơn, nhưng mà mọi người đừng có nhìn vậy chứ bên ngoài lạnh lắm á. Còn bây giờ thì chuyến bay của mình cũng bắt đầu giảm độ cao từ từ xuống rồi, nên thế là trong khoang thì các em nhỏ cũng bắt đầu kiểu cũng thứ nhất là sợ, thứ hai là cũng đang bị đau tai, nên các em gào khóc khá là to. Nhưng mà thôi mình cũng phải thông cảm thôi, trẻ con mà, chúng ta cũng không thể nào giống như người lớn chúng ta được. Và quang cảnh thành phố Hồ Chí Minh cũng đã hiện ra trước mắt rồi. Và tới đây chúng ta đã thấy landmark 81 rồi, là chúng ta biết là chúng ta sắp sửa là hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất rồi. Và chúng ta sẽ hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất trong điều kiện hơi bị mù một tí. Và thấy nhiệt độ trên hệ thống màn hình vừa nãy nó báo thì chúng ta có khoảng 28-29 độ thôi, cũng khá là vừa phải, mát mẻ chứ không quá nóng đâu. Đó, landmark 81 vẫn rất là sáng. Và đặc biệt là nếu mà ngồi hàng A như thế này thì chúng ta sẽ ngắm được thành phố rất là đẹp so với hàng cửa sổ bên kia. Và bây giờ máy bay hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay máy bay hạ cánh cũng rất là êm luôn. Và chúng ta sẽ thấy được rằng là các máy bay cũng đã được lệnh tuần tự cất hạ cánh rồi. Một chiếc máy bay đã cất cánh sau khi chuyến máy bay của mình hạ cánh rồi. Và bây giờ thì các anh chị tiếp viên sẽ thông báo rằng chúng ta sẽ nhận hành lý ở băng chuyền số 2. Và mình sẽ được đi ống lồng như mọi người. Lần đầu tiên mình được đi ống lồng, đi vô ở sân bay nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất.
Và bây giờ thì mình sẽ di chuyển ống lồng. Ống lồng ở sân bay nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất rất là đẹp luôn á. Và mình đi rất là vui vẻ. Mình rất là thích đi những cái ống lồng như thế này thay vì đi xe buýt. Và ống lồng ở nhà ga T3 thì có vách kính ngăn như thế này. Và mọi người đi nhớ chú ý nha, cẩn thận va kính á. Mình thấy có một bạn đi đằng sau mình va cái kính đó rồi á, khi mà góc cua đấy á, ra cái bột phát luôn, nghe rất là hơi đau đấy. Đây, và nhà ga T3 mới xây nên thế là cái gì cũng đẹp hết. Còn đây là cái tầng lực lượng nha. Và chúng ta sẽ bắt đầu tới khu vực trả hành lý. Và chúng ta sẽ tiến đến băng chuyền số 2 để chúng ta có thể nhận hành lý. Và đây chúng ta sẽ bắt đầu nhanh chóng di chuyển tới băng chuyền số 2. Ở băng chuyền số 2 á thì nó có một cái bảng thông báo. Và đây VN259 thì chúng ta sẽ lấy băng chuyền lúc 20 giờ 40. Nhưng mà thường chúng ta nếu mà ít nhá, thì chúng ta sẽ được lấy sớm hơn rất là nhiều. Và chúng ta sẽ tới cái khu này. Mình thường hay đứng ở đây này. Đó, để chúng ta có thể lấy được đồ nó ra nhanh hơn. Khi mà đồ nó ra cái là chúng ta có thể thấy được và chúng ta lấy được luôn. Và sau khi lấy đồ xong thì mình sẽ di chuyển ra cái cầu thang này. Và mình sẽ xuống tầng dưới để lấy xe. Và video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Chúc mọi người một ngày nghỉ lễ thật là vui tươi, ấm áp bên gia đình. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.